Xin chào tất cả các bạn, ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái video để thử sử dụng những cái bóng đèn LED ở trong các tivi tinh thể lỏng cũng như là tivi LCD, tivi LED để sử dụng nó làm bóng thắp sáng xem nó sẽ như thế nào nha các bạn. Đây là những dải đèn LED của một cái tivi nhà mình bị hỏng. Đây là cái tivi 42 inch. Thì cái dải đèn LED này là vẫn còn sống nha các bạn. Mà trong khi đó cái tivi nhà mình bị vỡ màn hình rồi các bạn ạ. Để thắp sáng cái dải đèn LED này thì sẽ cần tới những cái mạch điều khiển gì, trong khi đó là bo mạch chính của nó thì không thể sử dụng được rồi. Đây nha các bạn. Thì cái tivi này nó sẽ có 3 dải đèn LED được nối tiếp với nhau. Và nó sẽ nối ra cái jack này các bạn ạ. Cái jack này sẽ cung cấp nguồn điện cho 3 cái dải đèn LED này nó sáng. Cái dải đèn LED này mình nhìn nó giống như kiểu là những cái dải đèn LED ở trong cái bóng LED sử dụng trong sinh hoạt. Nhưng mà ở đây cái dải đèn LED này nó sẽ sử dụng nguồn điện và công suất của nó cao hơn so với những dải đèn LED đó. Thì nên sử dụng những cái mạch điều khiển nào để làm cho nó sáng. Sau một lúc mình suy nghĩ thì mình phát hiện ra ở đây mình có cái mạch điều khiển sẵn của trong những cái bóng đèn LED sinh hoạt ngoài đời sống. Thì mình sẽ tận dụng hai cái mạch điều khiển này nối song song với nhau. Tại vì những cái dải đèn LED ở trong tivi nó sử dụng công suất rất là cao các bạn ạ. Nên hai cái mạch này nó vẫn chưa đủ. Cái mạch này thì mình tháo ở trong cái bóng LED ra nha các bạn. Thì nó vẫn chưa đủ cung cấp để cho cái LED TV hoạt động. Nên mình sẽ tìm cách mình giảm dòng nó xuống. Bằng cách là mình sẽ sử dụng hai con điện trở công suất. Hai con điện trở này sẽ có thông số tầm khoảng 3 kΩ. Mình sẽ nối vào cái đầu ra của nó. Thì hai con điện trở kia thì là hai con điện trở 6k ohm. Mình nối song song vào thì nó sẽ tạo ra thành 3 kΩ. Đấy. Còn cái con điện trở này là cái con điện trở tầm khoảng 10 ohm thôi. Mình nối vào để giống như kiểu cái dây dẫn thôi. Nó cũng có một cái tác dụng một phần nào đó, nó giảm cái dòng xuống thôi các bạn. Đấy. Nếu mình không nối cái con điện trở công suất này vào đây ấy, thì cái mạch đèn LED này nó sẽ hút dòng mạnh quá, khiến cho hai cái mạch này nó sẽ cháy nổ luôn các bạn ạ. Đấy. Nếu nhà các bạn có cái mạch đèn LED nào mà có cái mạch điều khiển của nó sử dụng công suất tầm khoảng 100W trở lên hoặc là hơn 100W trở lên thì sử dụng được. Còn ở đây thì mình không có cái mạch điều khiển đèn LED có công suất cao thì mình sử dụng hai cái vỉ đèn LED của cái bóng đèn LED có công suất tầm khoảng 15 cho tới 20W thì mình nối vào sẽ được tầm khoảng 30W. Đấy, mình sẽ cho qua con điện trở để nó giảm dòng xuống để cho nó đủ mức độ tiêu thụ để sáng thôi các bạn ạ. Thì tại đây hai cái chân của cái con điện trở này mình sẽ cắm vào cái jack này. Thì cắm jack ở đây thì cũng cắm jack vào đúng vị trí, đúng cực của nó. Cực dương thì cắm vào cực dương và cực âm thì chúng ta sẽ cắm vào cực âm. Tại vì cái giải đèn LED đã sử dụng điện một chiều mà các bạn, nên chúng ta cần phải cấp đúng cực. Thì ở trên cái vỉ đèn LED này nó sẽ có hai cái sợi dây màu xanh và màu đen. Màu xanh là chúng ta cấp cực dương và màu đen chúng ta cấp cực âm vào cái vỉ đèn LED này thông qua cái con điện trở công suất. Sau đây thì mình sẽ cấp nguồn điện 220V vào hai cái đầu cấp nguồn điện vào của đèn LED, tức là nguồn điện xoay chiều. Mình sẽ cấp vào hai cái vỉ này. Sau đó mình sẽ cắm nguồn điện. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm nguồn điện vào xem những cái dải đèn LED này nó có sáng hay không nha các bạn. Các bạn chờ mình chút, mình sẽ lấy cái ổ cắm và mình cắm vào cho các bạn xem. Tại vì mình sử dụng những cái đầu kẹp và mình sử dụng các phích cắm nhỏ này, mình sẽ nhẹ nhàng mình cắm vào đây nha các bạn. Sau khi mình cắm vào đây các bạn có thể thấy cái dải đèn LED này nó đã sáng. Cái nguyên nhân tại sao nó sáng màu tím là do các dải đèn LED này nó đã già rồi các bạn ạ. Nên nó bị ám màu tím và nó chuyển sang màu tím nhé các bạn. Thông thường những cái dải hạt LED của tivi sau một thời gian sử dụng thì nó sẽ bị già đi. Và khi già đi thì nó sẽ biến đổi sang một loại màu sắc khác. Có thể là màu xanh, màu vàng, màu tím.
tùy theo các loại đèn LED mà các hãng sản xuất khác nhau. Thì ở đây thì các bạn có thể thấy thì nó đã chuyển sang cái trạng thái màu tím. Đấy, như thế này là nó đã già bóng đèn LED nha các bạn. Nếu mà những cái dải LED sử dụng bình thường mà chưa già LED thì cái dải đèn LED nó sẽ ánh sáng màu trắng nha các bạn. Còn những cái bóng đèn LED này nó bị màu tím là do nó già đèn LED thì nó sẽ chuyển sang màu sắc khác. Như lúc đầu mình đã nói rồi. Thì nếu mà các bạn muốn sử dụng để thắp sáng thì tùy theo các bạn thích màu gì. Nói chung là mình nghĩ là các bạn sẽ thích màu trắng hơn. Bản thân mình cũng thích màu trắng hơn. Tại vì nó sáng, có cái độ ánh sáng màu trắng chúng ta nhìn nó đỡ khó chịu hơn là màu tím, đúng không các bạn? Thì nếu mà sử dụng bóng đèn LED thắp sáng thì mình nghĩ là nên để nguyên cái vỉ đèn LED này ở trên cái máng tôn của nó, để cho quá trình nó hoạt động thì nó sẽ không bị quá nhiệt. Tại vì khi đèn LED này là sử dụng công suất cao thì sẽ sinh ra nhiệt các bạn ạ. Nên chúng ta để ở đây thì nó sử dụng nó rất là bền các bạn ạ. Nếu như gỡ cái dải đèn LED này ra thì cũng cần phải chế thêm tản nhiệt cho nó thì mới sử dụng được. Nếu không thì nó sẽ bị cháy luôn các bạn ạ. Do cái dải đèn LED nó sẽ sinh ra nhiệt, mà khi sinh ra nhiệt mà không tản nhiệt được thì sẽ bị cháy nha các bạn. Không thì cứ để nguyên một cái mảng to như thế này để chúng ta thắp sáng luôn, và chúng ta treo luôn để làm cái vị trí nào cần làm việc của các bạn thì các bạn sẽ sử dụng cái dải đèn LED này. Nó rất là hữu ích luôn các bạn ạ. Tại vì chúng ta có thể tận dụng được cái tivi vỡ và sử dụng cái này làm đèn thắp sáng, hoặc là ứng dụng trong các công việc khác, rất là hữu ích luôn các bạn. Và trong khi đó chúng ta có thể hoàn toàn tái chế được cái tivi vỡ này. Đấy. Mình hy vọng với cái video ngày hôm nay thì bạn có thể nghĩ ra một cái cách nào đó để áp dụng vào trong cuộc sống của các bạn và cái công việc của bạn khi tái chế cái vỉ đèn LED TV này. Đấy, mình luôn phương hướng các bạn tới như vậy. Thôi video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy video của mình hay thì like và chia sẻ cho bạn bè, và đừng quên nhấn nút subscribe đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.